Trong phần này thì mình sẽ cùng nhau học cái cách đóng gói và lưu cái file Project Premier mà mình đã thực hiện để mà tránh cái việc mà bị mất file này. Tức là mình đem cái file project đấy sang cái máy khác ấy, thì có thể bị thiếu file âm thanh, hay là bị thiếu file nhạc, hay là thiếu file video. Thì cái việc đóng gói này sẽ để mang đi làm việc chỗ khác này, và để lưu trữ, để khoảng tầm mình có nhiều project thì mình có thể là copy chỗ này sang chỗ nọ, thì nó khi mà đóng gói lại ấy, thì mình tránh bị mất file. Để làm thì mình chỉ đơn giản là mình chọn file, chọn project manager thôi. Đấy, ví dụ như ở đây là một cái project mà mình có rất là nhiều file. Đấy, rất là nhiều file, vào trong mỗi file thì có cả video và sequence nữa. Đó, thì bây giờ nếu mình muốn là đóng gói lại một chỗ thì mình sẽ kích vào phần file. Mình chọn là project manager. Trong này thì project manager nhé. Đấy, project manager dưới đây. Thì trong này nó có cái phần là phần đầu tiên là phần sequence, mình muốn đóng gói tất cả thì mình sẽ tích hết vào. Đấy, mình có bao nhiêu sequence mình tích hết vào, vì mỗi sequence là một cái đoạn video mà, một cái phân cảnh mà. Một sequence là một phân cảnh, một cái đoạn video thì nó sẽ là gồm nhiều phân cảnh. Nếu mình muốn là đóng gói tất cả những cái gì liên quan đến các cái sequence này, đấy, thì mình sẽ tích hết vào. Sau đó mình sẽ chọn cái folder mà mình muốn lưu. Ví dụ như là mình muốn lưu ở vị trí là đây, bài tập chẳng hạn. Sau mình kích vào đây chẳng hạn. Đó, sau đó mình sẽ kích vào calculate là tính toán cái kích thước. Như vậy là nó mất khoảng tầm 500 MB, 549 MB. Đấy, sau khi mình đóng gói lại nó sẽ copy tất cả file video vào một chỗ thì nó sẽ rơi khoảng 549 MB. Đấy. Và đây là cái tùy chọn là exclude unused clip, có nghĩa là những cái video nào mình không dùng ở trong project này thì nó bỏ ra. Exclude là bỏ ra. Đấy, sau đó là mình sẽ kích vào đây. Và ok một cái. Như vậy nó đang copy những cái folder này vào cái vị trí đấy, copy media này. Đấy, để xem là có những cái file nào mà nó được có mặt ở trong cái sequence của mình thì nó sẽ tổng hợp lại và nó di chuyển sang cái folder mà mình đã chọn. Đấy, sau khi xong rồi thì mình có thể check lại folder này. Thì trong folder này nó đã có được là các cái file video để preview. Đấy. Các video preview là những video mà mình render ra được preview. Sau đó một video là audio preview, có những cái phần âm thanh mà mình đã xuất ra, nhưng mà đây mình không sử dụng cái file âm thanh nào cả, mình sử dụng video thôi. Còn cái file project thì khi mà mình đem sang máy khác mình chỉ kích đúp vào file project này thôi là nó sẽ mở ra và không thiếu một cái gì cả. Toàn bộ mọi thứ nó sẽ nằm ở trong này hết. Được chưa? Rồi, như vậy là phần đóng gói thì mình nói nhắc lại một chút xíu là vào file, mình chọn là sau khi mình xếp xong nhé, thì mình vào file, mình chọn là Project Manager. Sau đó mình sẽ chọn cái file